phu nhân hờ của Tông Tài. Chương 2. Lần đầu tiên, Tần Hoài An tham gia khóa huấn luyện thực tế ở nông thôn do trường tổ chức. Tổng cộng có hơn 20 sinh viên y khoa tham gia cùng nhóm thực tập. Bọn họ dựng trại dưới chân núi trong thôn. Sau khi trở về trại, các bạn đều đã ngủ hết. Tần Hoài An vắt nước lau chùi thân thể. Nhìn những vết xanh xanh tím tím trên người, hốc mắt của cô đỏ bừng. Giữ gìn cơ thể trong sạch suốt 20 năm vốn muốn để dành cho người đàn ông cô yêu. Xin lỗi Bình Nguyên. Tần Hoài An rơi nước mắt. Hồi lâu sau, cô mới khôi phục bình tĩnh. Khóc không thể giải quyết vấn đề. Chuyện mất Trinh đã thành sự thật. Cô cũng không định gạt Lâm Bình Nguyên. Cô quyết định sau khi trở về sẽ nói chuyện thẳng thắn với anh ta. Đây chỉ là sự cố ngoài ý muốn. Bình Nguyên là người dịu dàng chăm sóc như thế. Cô tin rằng anh ta sẽ hiểu cô. Vệ sinh thân thể xong, Tần Hoài An quay về chỗ ngủ. Cô phát hiện chỗ nằm bên cạnh trống không. Bạn tốt Vương Thanh Hà của cô vẫn chưa về. Thanh Hà từng nói cô ấy phải đến nhà họ hàng trong thị trấn ăn bữa cơm. Đường xa quá cô ấy lười đi. Chắc tối nay sẽ không về đâu. Tần Hoài An nghĩ thế, rồi nhắm mắt lại đi ngủ. Cùng lúc đó, dưới ánh trăng, một bóng dáng quần áo xốc xếch đang lảo đảo chạy trốn giữa rừng núi. Chắc chắn phía sau không có người đuổi theo nữa. Cô ta giảm tốc độ, lau mặt một cái rồi MNG. Cái quái gì thế nhỉ? Cũng không tự nhìn xem dáng vẻ của mình ghê tởm tới mức nào. Nhớ tới vẻ hèn mọn và dữ tợn của người đàn ông kia, dạ dày của Vương Thanh Hà dâng lên cơn buồn nôn. Vốn định đến nhà họ hàng ăn bữa cơm thôi, ai ngờ lại gặp chuyện xui xẻo như thế. Đột nhiên, cô ta đạp phải thứ gì đó. Vương Thanh Hà hoảng sợ cầm điện thoại bật đèn lên soi thì khiến cô ta giật mình. Một người đàn ông rất đẹp trai sáng sớm. Tần Hoài An bừng tỉnh khỏi cơn ác mộng. Cô mơ thấy người đàn ông không nhìn rõ mặt tối hôm qua. Tần Hoài An ép bản thân phải tỉnh táo lại. Hôm nay là ngày kết thúc kỳ thực tập để trở về trường. Cô thu xếp quần áo. Thấy Vương Thanh Hà còn chưa về, cô bèn gọi điện thoại cho cô ta. Biết rồi, cậu giúp mình thu dọn trước đi. Vương Thanh Hà phản đối nói. Nói xong, cô ta cúp điện thoại. Tần Hoài An lắc đầu bất đắc dĩ, đành phải giúp cô ta thu dọn hành lý. Đồ đạc của Vương Thanh Hà rất nhiều, mang theo một vali rất to. Đi ra ngoài, quần áo của Tần Hoài An rất gọn nhẹ, chỉ quái chiếc ba lô và một hộp y tế cần thiết để chữa bệnh. Trước khi xuất phát, Vương Thanh Hà vẫn chưa trở về. Tần Hoài An giúp cô ta xách vali lên xe. Thầy dẫn đoàn thúc giục. Vương Thanh Hà đâu? Ai gọi cho em ấy đi? Chỉ còn chờ mình em ấy thôi đấy. Thầy Từ ơi, có lẽ lát nữa cô ấy sẽ tới. Tần Hoài An còn chưa nói dứt lời, Vương Thanh Hà đã xuất hiện. Cô ta vui tươi hớn hở, thậm chí chẳng buồn đếm xị đến dáng vẻ tức giận của thầy dẫn đoàn, lên xe vào chỗ ngồi của mình. Tần Hoài An ngồi vào bên cạnh cô ta, nói nhỏ, Thanh Hà à, cậu tới trễ. Cậu nên nói lời xin lỗi với thầy Từ. Xin lỗi. Vương Thanh Hà liếc mắt, hừ lạnh đáp, làm thầy giáo thì giỏi lắm sao? Tần Hoài An ơi, cậu chờ xem, những ngày tốt lành của tớ sắp đến rồi. Chỉ là một giáo viên thôi mà, tới không để mắt tới đâu. Tần Hoài An im lặng nhìn cô ta. Có giọng nói thảo luận từ chỗ ngồi kế bên truyền đến. Nhìn thấy gì không? Chiếc váy màu trắng mà Vương Thanh Hà mặc trên người là mẫu mùa hè mới nhất của Chanel. Đắt lắm đấy.
Thì ra cô ta có tiền như vậy. Thật lợi hại. Khi Vương Thanh Hà nghe thấy những lời này, cô ta rướn môi lên. Tần Hoài An tức thì có chút nghi ngờ. Gia cảnh của Vương Thanh Hà không tệ, nhưng cũng không phải đặc biệt giàu có. Người không rành về hàng hiệu như cô cũng biết hàng của Chanel rất đắt, huống chi là mẫu mới nhất. Tần Hoài An cảm thấy sau khi Vương Thanh Hà tới nhà họ hàng ăn bữa cơm thì trở nên là lạ. Vương Thanh Hà liếc mắt nhìn Tần Hoài An, phát hiện cô đeo thứ gì đó trên cổ. Đây là cái gì? Cô ta đưa tay bất giác kéo sợi dây chuyền trên cổ của Tần Hoài An. Mặt dây chuyền hình tròn làm bằng đồng, nhìn qua trông giống một món đồ rẻ tiền. Vương Thanh Hà chán ghét buông tay ra. Bạn trai cậu tặng à? Mấy món này có thể mua được ở hàng vỉa hè. Tần Hoài An kinh ngạc. Lúc này cô mới nhận ra sợi dây chuyền này tối qua người đàn ông kia đã đeo cho cô. Sắc mặt cô tái nhợt, cô không nói lời nào mà tháo sợi dây chuyền xuống cất vào trong túi áo. Thấy thế, Vương Thanh Hà tưởng cô ngầm thừa nhận, giễu cợt nói, cậu nên sớm chia tay với người bạn trai hời của mình. Ngay cả tiền cũng không nỡ tiêu vì bạn gái thì còn nói chuyện yêu đương gì nữa. Tần Hoài An nhướng mày, tớ có thể tự kiếm tiền, tại sao phải tiêu tiền của bạn trai? Vương Thanh Hà biểu môi, từ chối cho ý kiến. Trở lại thành phố đã là giữa trưa, Vương Thanh Hà đã liên hệ trước với người nhà tới đón cô ta về. Cô ta đi rất vui vẻ như thể sắp gặp được chuyện gì đó tốt lắm. Sau khi ăn bữa trưa đơn giản, Tần Hoài An quay về ký túc xá. Vốn dĩ đã hẹn tối nay sẽ mừng sinh nhật với bạn trai Bình Nguyên, nhưng sau sự việc xảy ra tối hôm qua, cô không thể đợi đến tối nữa. Cô muốn tìm ai đó để dốc bầu tâm sự. Ngoài bạn trai ra, cô không biết nên nói kể chuyện này cho ai nghe. Tần Hoài An thay quần áo, ngồi xe buýt tới bệnh viện ở trung tâm thành phố mà Bình Nguyên làm việc. Đúng vào giờ nghỉ trưa, cô đến phòng làm việc của anh ta. Cô nhớ Bình Nguyên đã từng nói hôm nay chỉ có mình anh ta trực ban. Tần Hoài An đứng ngoài cửa phòng làm việc, nhưng nghe thấy bên trong vòng ra âm thanh khó nghe của một nam một nữ. Tần Hoài An không thể nhịn được đẩy cửa vào. Tần Hoài An, Bình Nguyên. Lâm Bình Nguyên bị bắt quả tang. Anh ta nói, em ra ngoài trước, đợi lát nữa anh sẽ nói chuyện với em được không? Người mất mặt là anh, sao tôi phải đi? Có chuyện gì anh cứ nói rõ ràng ngay tại đây đi. Tần Hoài An đứng im không nhúc nhích, trong ngực cô cuộn trào lửa giận. Em gái à, đừng nên nóng giận như thế. Người phụ nữ dựa sát vào bàn làm việc khinh thường liếc mắt nhìn Tần Hoài An. Cô ta chậm rãi sửa sang lại làn váy. Vừa dứt lời, một bàn tại đã giáng xuống. Bốp! Tần Hoài An xông lên tát lên mặt cô ta một cái tát thanh thúy. Cô tức giận đến hai mắt đỏ ngầu. Kẻ thứ ba như cô, câm mồm đi. Lâm Bình Nguyên vô thức ôm người phụ nữ vào lòng để bảo vệ, trừng mắt lườm Tần Hoài An. Em nổi điên gì thế? Sao dám đánh người? Em biết cô ấy là ai không? Trong ánh mắt khó tin của Tần Hoài An, Lâm Bình Nguyên khẩn trương nhìn người phụ nữ trong lòng, hỏi với giọng điệu lo lắng, Ái Linh à, em không sao chứ? Tần Hoài An nghe vậy như thể bị sét đánh. Ái Linh? Đường Ái Linh là cháu gái của phó viện trưởng bệnh viện này. Trước kia, Lâm Bình Nguyên từng nhắc đến cô ta mấy lần, nói rằng Đường Ái Linh giúp đỡ anh ta rất nhiều. Nghe ý tứ của Đường Ái Linh thì đây không phải là lần đầu tiên bọn họ làm loại chuyện như vậy. Chuyện đã tới nước này,
Sao Tần Hoài An không hiểu được chứ? Lâm Mạnh Phạm đã phản bội cô từ lâu. Cô cười châm biếm, lại giơ tay lên lần nữa. Lâm Bình Nguyên không hề đề phòng, mặt bị đánh lệch sang một bên. Tôi không chỉ muốn đánh cô ta, tôi còn muốn đánh anh. Đón xem chương 3. Nguy danong tu truok toig naluan trem on, buigi den sap gap duok ko, on bong they ko chet gap, minam dap, dung, sang sambi siu de didon ko ton ha, con desi beat dan du moi fong vin dit song bohan su qua hai nuoi, oik, ka chua, on di chamemoti chat, kanen kai chan by thwang. Di num con trong dui theo. Bui den qua, lean bat gap cho gmi noi john dung, net mat cho gmi sang len, ko ta kich dom kio teon, onoi, on be that dung luke. On that sum yuan ket han bui du na ke kia sa, jong noi qua ko ta sang. Fong vien trong fong kok, du roy rt leak mat nen. Dunake, sak mat kwa chu chan fong thoang chok lan dan, on hat te kotar, trong jong noi trem thap lovi kongbui, mnoi chi dao min nuve sa. Tre tim cho gmi run len, sa en tre ko ta kulathun nen nue fu nu du, ko tren ko doi, sa naam nen tun trong ko, iamoti chat. Chu chan fong lan jong kan chao, sai byuk veo trong fong kok. Cho gmi tuc john den mucc nui run len, tining ko to kong dam fat ka, ko ta luan tun trong nui on tre kung chok kok mi kwa men. Tam chi kong ko chet kinso, ko ta kong dam tai hun bo di, dan fi buon buk no got theo sao on trov fong kok, thil loi moi kwa be siu, ten hein goi suong ben kambiev, chan fong kon ko emoti chu hai, chin la kon tre uti kwa be. Chu hai no ban beek song tai, hom now ran roy, bias aguithi no voi con, di, banoi ten hai goen dap, ko doi mat di, ben bat gap nui danong trong bo o fuk sam mao, dang nui chowngat byuk veo voi, kaida hien gang, on mat hai nui jiao now, ten hai en hoi nanare bo mi nui muon ko je cho nui danong ne sa? On dp treond tuan jong nu dien vien bukari tu tap chi, kai chet ton than chan gyo quiet don, han nua, con hu sa ko emota loi kem jiak nu de tung quen beat.